Con xin chào quý vị khán thính giả đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay con xin nói về chủ đề là bát chánh đạo trong Phật Pháp. Bát chánh đạo là con đường, 8 bước mà Đức Phật đã dạy nhằm giúp chúng sinh thoát khỏi khổ đau và đạt được giác ngộ. Nội dung này được chia thành 3 nhóm chính, đó là nhóm trí tuệ, nhóm giới và nhóm định. Nhóm trí tuệ, một là chánh kiến, là hiểu đúng đắn, thấy biết như thật. Chánh kiến là thấy, nghe, xúc và biết chân thật, dù đối tượng là trong thân, tâm hay là cảnh. Chánh kiến cao nhất là thấy được 4 sự thật rốt ráo, đó là tứ thánh đế. Chỉ cần vừa đủ ánh sáng để nhận được một phương hướng nào đó để định hướng cho các hoạt động của ý chí, con người có thể dẫn dắt mình đi đến tự do. Và đây là việc mà chánh kiến có thể làm được. Các tôn giả hỏi, thành quả của chánh kiến là gì? Phật đáp, là sự giải trừ vô minh. Nó chống lại tà kiến. Và vô minh có nghĩa là không hiểu về các chân lý cao quý, nghĩa là không hiểu được sự hiện hữu của khổ và cách diệt khổ. Chánh kiến làm được điều đó. Chúng ta không những trở thành những kẻ đuôi mù vì đã sống trong u minh quá lâu và không còn tin tưởng một ngày nào đó có thể sáng mắt ra. Chúng ta đã bỏ quên và cũng không phát huy trí tuệ, trong khi nó là một công cụ độc nhất để giúp chúng ta có được chánh kiến. Có thấy chính xác, đúng đắn, chân thật, không suy diễn, không thêm, không bớt, mới là nghĩ đúng, nói đúng và làm đúng. Ngoài việc diệt khổ, chánh kiến là bác bỏ sự tin tưởng vào hiệu năng của các nghi thức và các việc cúng tế, là bác bỏ quyền lực của thần thánh, của kinh sách, là từ bỏ mê tín dị đoan. Chánh kiến đòi hỏi tâm và trí phải cởi mở. Tóm lại, có chánh kiến, chúng ta mới biết gan lọc, điều chỉnh, hạn chế và từ bỏ được vô minh, tham ái, mới thấy được chân như, đúng như nó là. Ý nghĩa là hiểu rõ tứ diệu đế, khổ, tập, diệt và đạo, nhận thức được bản chất của vô thường, vô ngã của mọi sự vật hiện tượng. Ví dụ, biết rằng sự đau khổ trong cuộc sống này là do tham ái, nó là nguyên nhân của khổ. Từ đó không chấp trước vào tiền tài, danh vọng hay là vật chất. Hai là chánh tư duy, có nghĩa là suy nghĩ chân chánh. Chánh là ngay thẳng, tư và duy thuộc về bộ tâm. Tư duy là quá trình vận hành của bộ não, giúp cho con người suy nghĩ, xem xét, giải quyết những sự vật, hiện tượng trong cuộc sống. Chánh tư duy là suy nghĩ, xem xét, giải quyết đúng vấn đề. Người có chánh tư duy dễ dàng thực hiện thành công các mục tiêu lý tưởng của mình. Hành trì chánh tư duy luôn đem lại chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, bởi chánh tư duy là cơ bản của lời nói và của hành động. Chánh tư duy giúp cho con người có được chánh tinh tấn, chánh niệm và chánh định và chánh tuệ. Bởi người có tư duy đúng với mục tiêu lý tưởng sẽ có niềm tin, siêng năng và chú tâm vào mục tiêu mà mình đã đặt ra. Tuệ là ngọn đuốc để giúp thấy được quy luật của vô thường, khổ, không, vô ngã của vạn vật. Phật dạy người tu không chỉ có chánh tư duy mà về sắc thân là phải biết quán sát và biết thật tướng của 4 uẩn còn lại, đó là thọ, tưởng, hành và thức. Bởi sắc thân, thọ, tưởng, hành và thức là ngũ uẩn, tương tức với nhau, tạo thành thân và tâm. Người không có chánh tư duy rằng thân mạng là thường hằng của riêng mình. Người không có chánh tư duy luôn tham lam và luyến ái, tâm dính mắc với điều thường hằng và cái ngã của mình. Vì vậy, Phật dạy
Nếu có chánh tư duy về sắc, thọ, tưởng, hành và thức, người sẽ quan sát thấy rằng thật tướng của sắc, thọ, tưởng, hành và thức là vô thường theo quy luật của khổ, không và vô ngã, thì tham dục được đoạn trừ. Bởi do tham dục được đoạn trừ, người thực hành chánh tư duy giải thoát khỏi khổ đau. Dưới đây là bài kinh chánh tư duy trong kinh Tạp A Hàm. Tôi nghe như vậy: một thời, Phật còn ở vườn Cấp Cô Độc, rừng cây Kỳ Đà, nước Xá Vệ. Bây giờ Thế Tôn nói với các tỳ kheo: đối với sắc, các thầy hãy tư duy chân chính, quan sát và biết một cách như thật sắc là vô thường. Vì sao vậy? Vì tỳ kheo, đối với sắc mà tư duy chân chính, quan sát và biết một cách như là thật sắc là vô thường, thì đối với sắc, dục tham được đoạn trừ. Do dục tham được đoạn trừ mà nói lên tâm được giải thoát. Cũng như vậy, đối với thọ, tưởng, hành và thức, các thầy hãy tư duy chân chính, quan sát và biết một cách như thật thức là vô thường. Vì sao vậy? Vì tỳ kheo, đối với thức mà tư duy chân chính, quan sát và biết một cách như thật thức là vô thường, thì đối với thức, dục tham được đoạn trừ. Do dục tham được đoạn trừ mà nói là tâm giải thoát. Như vậy, tỳ kheo muốn chứng được tâm giải thoát này, có thể tự chứng và biết rằng ta, sự sanh đã đứt, phạm hạnh đã lập, những việc cần làm thì đã làm xong, và tự biết không còn tái sinh ở đời sau nữa. Cũng như chánh tư duy về vô thường, khổ, không và phi ngã cũng như vậy. Bây giờ, các tỳ kheo khi nghe điều Đức Phật dạy đều hoan hỷ và phụng hành. Ý nghĩa là suy nghĩ thiện lành, không bị chi phối bởi tham lam, sân hận và hại người. Ví dụ, khi bị xúc phạm, thay vì tức giận hoặc là trả thù, ta hãy suy nghĩ rằng mọi việc xảy ra đều có nhân duyên và tập trung vào tìm cách ứng xử từ bi và nhẫn nhịn. Nhóm thứ hai là giới. 3 là chánh ngữ, là lời nói đúng đắn, nói năng như thật. Đức Phật có dạy chúng ta trong bài kinh Phước Đức rằng người nào mà biết nói lời ái ngữ thì người đó là người có phước đức lớn nhất. Lời nói của chúng ta có một sức mạnh rất lớn. Sức mạnh của lời nói nó lớn đến nỗi có thể giết một người mà cũng có thể cứu sống người. Chính vì sức mạnh của lời nói như thế nên sự thực tập của mỗi chúng ta là sự thực tập cẩn trọng khi phát ngôn là điều rất quan trọng, đặc biệt trong thời đại hiện nay khi phương tiện truyền thông bùng nổ. Bất kỳ thông tin gì cũng có thể lan truyền rất nhanh trên không gian mạng. Mà thật kỳ lạ là tâm thức của số đông con người thích lan truyền những tin giật gân, scandal, tin tức tiêu cực hơn là tích cực. Bởi vậy ta phải tư duy, suy nghĩ thì ta mới nói ra được thành lời. Còn nếu những tư duy mà suy nghĩ của ta vắng lặng thì lời không thể nào được thốt ra. Lúc đó lời chỉ còn là sự im lặng của lời. Như vậy, muốn có được chánh ngữ thì chúng ta phải có chánh tư duy. Chánh tư duy là tư duy không tà vại, là những tư duy không hại mình, không hại người và không hại cả hai. Chánh tư duy là những tư duy về sự thật của cuộc đời này, là khổ, là vô thường, vô ngã và niết bàn. Lời nói là ngôn ngữ được biểu đạt ra ngoài, còn tư duy cũng là một dạng ngôn ngữ, mà tư duy là ngôn ngữ của tâm. Những tiếng nói thì thầm bên trong của tâm. Từ chuyên môn ta còn gọi chúng là tầm hay là từ. Còn những tiếng nói được thốt ra bên ngoài, đi ra khỏi miệng của chúng ta thì được gọi là ngôn và luận.
Như vậy, khi lời nói của ta phát ra mà được ánh sáng của tư duy soi sáng, thì lời nói ấy được gọi là chánh ngữ. Còn lời nói do ta phát ra mà bị tà tư duy sai khiến, thì lời nói ấy gọi là tà ngữ. Chánh ngữ đem đến cho ta và người sự bình an và hạnh phúc. Tà ngữ đem đến cho ta và người những hệ lụy và khổ đau. Để thực tập chánh ngữ, thứ nhất, ta không vọng ngữ, tức là không nói sai sự thật. Nói sai sự thật là có mà nói không, hay không mà nói có. Thứ hai là không nói hai lưỡi. Không nói hai lưỡi nghĩa là đến người này lại nói như thế này, rồi đến người kia lại nói như thế khác. Thứ ba là không nói lời thô ác. Lời thô ác là những lời nói thô bạo như chửi thề, quát mắng, đai nghiến, bực tức, là những lời nói mang năng lượng nặng nề, thô trượt. Thứ tư là không nói lời thiêu dệt. Lời thiêu dệt là vẽ ra thêm những điều không có thành có, những điều nhỏ thành lớn. Câu chuyện bình thường thì kể một hồi thì ra thành thê lương ảm đạm. Lời nói ta không phạm vào một trong 4 điều trên, thì có nghĩa là lời nói của ta là chánh ngữ. Nhờ có chánh ngữ nên ta phát khởi được ái ngữ. Ái ngữ chính là lời nói yêu thương. Trong cuộc đời này, từ động vật nhỏ như kiến cho đến to lớn như con voi, đều luôn mong được yêu thương. Khi ta có thể nói được lời yêu thương, thì ta biết rằng mình đang đem lại hạnh phúc cho rất nhiều chúng sinh. Khi nói lời yêu thương với người khác, thì ta sẽ tạo ra được rất nhiều năng lượng an vui cho người ấy. Khi nói lời yêu thương, ta cũng có thể khơi dậy được rất nhiều phẩm chất tốt từ những người xung quanh. Chỉ bằng ái ngữ thôi, ta cũng có thể giúp được biết bao nhiêu người thay đổi cuộc đời, thay đổi được thái độ sống. Với ái ngữ, ta có thể biến một người từ đau khổ thành hạnh phúc, và một người từ bất an thành bình an. Chính vì lời nói ái ngữ có sức mạnh lớn như thế, nên Đức Phật mới nói, biết nói lời ái ngữ là phước đức lớn nhất. Ý nghĩa là nói lời chân thật, lợi ích, từ ái, tránh nói dối, nói lời chia rẽ, thô lỗ hoặc là nói lời vô ích. Ví dụ, khi thấy bạn bè đang tranh cãi, dùng lời nói ôn hòa để hòa giải, thay vì thêm dầu vào lửa. 4 là chánh nghiệp, là hành động đúng đắn. Chánh nghiệp là hành động chân chánh, đúng đắn. Khi cái thấy biết trong sáng dẫn đạo, có trí tuệ làm ngọn đèn soi rọi, thì những tâm niệm, tư tưởng có thiên hướng xấu ác, tối tâm về vật dục, về tham luyến, về vị kỷ, về nóng nảy, giận dữ, hung ác, hiểm độc, bạo tàn, đều bị đẩy lùi và xa lánh, là đã trọn vẹn cả chánh kiến và chánh tư duy rồi. Nói cách khác, từ ý nghiệp, đó là chánh tư duy, trong sáng thì khởi ngữ nghiệp và thân nghiệp cũng đều được điều chỉnh theo. Khi ấy, ngữ nghiệp hay khẩu nghiệp đã biến thành chánh ngữ, thì thân nghiệp cũng biến thành chánh nghiệp. Chánh nghiệp, ai cũng hiểu đó là tránh xa sát sanh, trộm cắp, tà hạnh. Tuy nhiên, không dừng ở lại đó, cái thân ngu nhân này không những là sát sanh, trộm cắp, tà hạnh, mà còn thỏa mãn sát thân, lo cho cái thân ăn ngon mặc đẹp, ngủ khỏe, tẩm bổ sát thân, làm nô lệ sát thân cho đến trọn đời. Còn cái thân của bậc trí nhân thì lại khác. Khi có chánh nghiệp rồi, họ còn ăn uống có chừng mực, ngủ nghỉ có chừng mực, tiết độ trong mọi nhu cầu của thân xác, sống đời sống giản dị, tri túc. Họ không những biết rời xa, diễn ly, xa lánh sát sanh, trộm cắp, tà hạnh, mà họ còn biết dùng cái thân xác ấy để giúp đỡ cho những người hoạn nạn, kẻ ốm đau, tật nguyền, bất hạnh. Cái thân ấy biết gánh vác những công việc nặng nhọc, giúp bạn đồng tu cho gia đình, cho thân bằng quyến thuộc, cho bạn bè, cộng đồng và xã hội. Không biết bao nhiêu là tấm gương của các đại Bồ Tát rải rác trong tức sanh truyện đã xả thân.
hy sinh bản thân mình cho đồng loại, cho cả hạng chúng sinh thấp hèn nữa. Và thế, trên con đường tu tập, những bụi rác của vị kỷ, bản ngã, tham, sân, si bị rơi vụn dần dần. Người học Phật không còn tiếc một giọt mồ hôi, một giọt máu cho người khác để có thêm sức mạnh hoặc là mạng sống. Thời đại ngày nay cũng còn sáng rỡ những trên mạng truyền thông. Có người nguyện sau khi chết để lại cái thân cho phòng thí nghiệm. Có người lại lao xuống sông cứu người chết đuối. Có người lại lao vào dùng lửa cháy để cứu người lâm nạn. Có người hiến máu, hiến tủy, hiến cả võng mạc, hiến lá lách, hiến thận cho người khác cần để sống. Khi ý biết xa rời, diễn ly xấu ác, thì khẩu cũng biết xa rời, diễn ly xấu ác. Đến cái thân, nó cũng trở thành ích dụng cho xã hội, nhân quần. Thiện nghiệp có hỷ, có trí, và thiện nghiệp không hỷ, không trí. Khi làm việc gì, mình thích thú với nó là thiện nghiệp có hỷ. Khi mình biết việc mình làm, biết để lại quả báo tốt, thì việc này là thiện nghiệp có trí. Khi mình làm với tâm không thích thú là thiện nghiệp không hỷ. Khi mình làm mà không biết việc này để lại hậu quả ra sao là thiện nghiệp không có trí. Ý nghĩa là làm những việc thiện lành, tránh những hành động gây tổn hại như sát sanh, trộm cắp và tà dâm. Ví dụ, thay vì săn bắt động vật để giải trí, ta chọn bảo vệ môi trường sống cho muôn loài. 5. Là chánh mạng, là nghề nghiệp chân chánh, là hành nghề có lương tâm, là việc làm chân chánh, đúng đắn, phù hợp với lẽ phải, đúng với chân lý. Ở đây cũng có nghĩa là việc làm phù hợp với nguyên lý duyên sinh, nên lúc nào cũng được có lợi ích cho mình và cho người. Ai biết thận trọng, giữ gìn mọi hành động thuận theo lý duyên sinh, chắc chắn sẽ đem lại kết quả tốt, không làm tổn hại đến quyền lợi hạnh phúc của người khác. Này các thiện nam tín nữ, có 5 nghề buôn bán không nên làm. Thế nào là 5? Buôn bán đao kiếm hay súng ống, đạn dược, buôn bán người, nô lệ hay phụ nữ và trẻ em, buôn bán thịt cá, buôn bán rượu, buôn bán thuốc độc. Nghề thứ nhất trong 5 nghề Đức Phật đã đề cập là cấm Phật tử không được mua bán đao kiếm, nói cho đầy đủ là gồm cả súng đạn và những binh khí dùng trong chiến tranh để giết hại lẫn nhau. Nghề thứ hai mà Đức Phật cấm người Phật tử không được làm là buôn bán con người. Nghề này có lẽ ở xã hội phong kiến xa xưa, khi chưa có chính sách luật bảo vệ nhân quyền, nên tình trạng buôn người phổ biến, nhất là ở phụ nữ và trẻ em. Ngày nay tình trạng này vẫn còn, việc mua bán phụ nữ và trẻ em vẫn đang diễn ra hàng ngày, nhưng không công khai mà chỉ qua nhiều hình thức là dụ dỗ, lừa đảo, lợi dụng lòng tham của con người. Nghề thứ ba mà Đức Phật cấm đó là buôn bán rượu. Trong 5 giới, nó không phải là giới chính, vì nó là nhân, làm cho người say sưa, mê mờ, không có lý trí. Nếu quá trớn sẽ dẫn đến nhiều vụ án mạng dã man do rượu gây ra. Nó là cái nhân sinh ra các quả si mê, tâm thần, ám độn, không sáng suốt và có thể gây ra nhiều tội lỗi tày trời. Chính sự tác hại của rượu quá lớn nên Như Lai Thế Tôn khuyên người Phật tử không nên uống và cũng không khuyến khích người khác uống. Đó là lý do tại sao Ngài cấm không cho người Phật tử buôn bán rượu. Nghề thứ tư đó là Đức Phật cấm nghề buôn bán các loài súc vật. Một là trực tiếp giết mổ, hai là xúi bảo người khác giết, ba là vui vẻ khi thấy người khác giết. Nhân giết hại dẫn đến quả báo ân hận, hận thù, giết hại lẫn nhau và không có ngày nào thôi dứt. Người giết người, người giết vật, vật giết người, lớn hiếp nhỏ, mạnh hiếp yếu. Nên thế giới của chúng ta lúc nào cũng xảy ra chiến tranh, binh đao, tàn sát, giết hại theo quy luật của nhân quả. Nghề thứ năm là nghề buôn bán các loại độc dược, là những loại như là heroin, thuốc lá, thuốc kích thích, xì ke, ma túy.
Nó là những loại thuốc làm cho con người mất lý trí, mất khả năng sống, dẫn đến con đường sa đọa mê mờ, làm khổ gia đình, người thân và làm ảnh hưởng xấu đến xã hội. Ngoài 5 trường hợp trên, Đức Phật vì lòng từ bi, thương xót chúng sinh, muốn chúng sinh được an vui, bình yên, hạnh phúc, nên khuyên ta nên tránh xa 5 nghề đó. Xã hội ngày nay còn rất nhiều ngành nghề khác không được lành mạnh, như phim ảnh đồi trụy, sách báo khiêu dâm, game bạo động. Người Phật tử chân chính cần phải tránh xa những nghề này. Đức Phật vì lòng từ bi, thương xót tất cả chúng sinh, nên dạy ta tu tập để thoát khỏi cảnh khổ đau bằng việc làm chân chính trong nghề nghiệp. Kế đến là Ngài dạy ăn uống để nuôi thân bằng những thực phẩm không làm tổn hại, nên bố thí, giúp đỡ, sẻ chia cho mọi người và cung kính cúng dường người tu hành chân chính. Ta sống bằng nghề nghiệp chân chính, bằng sức lao động chân tay hoặc bằng trí óc để tạo ra những thực phẩm lương thiện nuôi mạng sống này. Trong đó không có sự gian ác và đau khổ. Một người hành nghề giết hại chúng sinh, làm đau khổ cho người khác, thì nghề nghiệp ấy Phật gọi là tà nghiệp. Tà nghiệp còn có ý nghĩa là ý nghĩ xấu ác, lời nói ác và hành động giết hại chúng sinh, làm đau khổ cho người khác, hay là mắng chửi người khác, nói xấu người khác, vu khống cho người khác. Cho nên, nhân quả không thể trốn tránh, dù có trốn lên trời hay chui xuống đất cũng không thoát khỏi được. Ý nghĩa là kiếm sống một cách lương thiện, không làm nghề gây hại đến người khác hoặc là sinh linh. Ví dụ như tránh buôn bán rượu, ma túy hoặc là vũ khí, thay vào đó là làm những nghề việc như giáo dục, y tế hoặc là từ thiện. 3 là nhóm định. 6 là chánh tinh tấn, là nỗ lực đúng đắn, siêng năng chân chánh. Nghĩa là ngăn ngừa các việc xấu ác đã làm, ngăn ngừa các việc xấu ác chưa làm, phát triển các việc làm thiện đã làm, phát triển các việc làm thiện chưa làm. Cụ thể, trước hết là thúc đẩy bản thân kiểm soát bất kỳ tâm xấu ác, tạp niệm đã phát sinh rồi, không cho nó tái diễn lại, không cho phát sinh thêm nữa. Kế tiếp là thúc đẩy bản thân kiểm soát bất kỳ tâm xấu ác, tạp niệm chưa phát sinh, thì mình không cho nó phát sinh luôn. Vừa có tâm xấu ác xuất hiện là mình dùng chánh niệm diệt liền, hoặc là tập trung niệm Phật, đọc kinh để diệt trừ nó. Tiếp theo, chúng ta thay thế những tâm xấu bằng những tâm tốt, như lòng từ bi, lòng nhân ái, hoặc là những cảm xúc của lòng bi mẫn, làm lại những việc thiện đã làm và phát triển rộng ra đến nhiều chúng sinh khác. Cuối cùng là phát triển những việc làm thiện mới mà mình chưa bao giờ làm, hướng tới để cứu giúp chúng sinh. Ý nghĩa là siêng năng thực hành các thiện pháp, loại bỏ các thói quen xấu, cố gắng hoàn thiện bản thân. Chánh tinh tấn là sự nỗ lực, cố gắng để làm điều tốt, đúng đắn, hướng tới sự giác ngộ và giải thoát. Còn tà tinh tấn là sự cố gắng nỗ lực để làm điều xấu, dính líu vào tội ác. Ví dụ, dành thời gian hàng ngày để thiền định, tụng kinh và làm những việc thiện, thay vì chìm đắm vào giải trí vô bổ. 7. Chánh niệm là tỉnh thức đúng đắn, là sự tỉnh giác, biết rõ các pháp một cách trọn vẹn, biết rõ những gì đang phát sinh ngay trong mỗi giây phút ở hiện tại, bây giờ và tại đây. Chánh niệm là sự biết rõ được những gì mình đang có mặt và đang xảy ra. Chánh niệm hay là trí nhớ chánh có 4 loại, đó là nhớ đến, tích cực chú tâm quan sát vào thân, thọ, tâm và pháp, để thấy biết các sự vật hiện tượng bởi tỉnh giác và chánh kiến. Sự thực hành chánh niệm cũng chính là thực hành tứ niệm xứ, bao gồm 4 loại chánh niệm. 1. Chánh niệm về thân là nhớ đến tích cực, chú tâm quan sát các cảm giác nơi thân đang sinh khởi. Là sự thực hành chánh niệm không phải chỉ ở với cảm giác hơi thở vô ra,
hoặc là cảm giác phồng xẹp ở bụng, mà còn phải thực hành với cả 6 loại cảm giác đang xảy ra liên tục. Do 6 căn tiếp xúc với 6 trần mà phát sinh, không phải là một lúc mà chú tâm tất cả các cảm giác toàn thân từ chân lên đến đầu, mà là chú tâm xảy ra lúc ở chỗ này, lúc thì ở chỗ kia, theo thứ tự sinh diệt của chúng. Sự thực hành chánh niệm về thân là rèn luyện trí nhớ chánh, nhớ đến tích cực, chú tâm ghi nhận cảm giác của toàn thân. Sự chú tâm liên tục này sẽ xảy ra từ đối tượng này sang đối tượng khác, không tập trung vào một đối tượng nào cả. Thực hành chánh niệm về thân trong nhiều tư thế là thiền tọa, thiền đứng, thiền hành, thiền nằm và trong mọi hoạt động của đời sống. Thứ hai là chánh niệm về thọ, là nhớ đến tích cực, chú tâm quan sát cảm giác khi cảm giác đó đang sinh khởi, theo nhịp thở, nhịp đi, nhịp làm việc. Nội dung của chánh niệm về thọ có 2 phần. Một là nhớ đến tích cực, chú tâm quan sát đối tượng. 2 là nhớ đến đối tượng đó là cảm thọ, cảm giác. 3. Chánh niệm về tâm là nhớ đến tích cực, chú tâm quan sát tâm nơi tâm, theo nhịp thở, nhịp đi, nhịp làm việc. Thực hành niệm tâm đưa đến an trú tỉnh giác và chánh kiến, kinh nghiệm tâm giải thoát và tuệ giải thoát. Các đề mục chánh tư duy khi quán tâm. 1. Tâm là một danh từ chung để chỉ nhiều thứ tâm khác nhau. Tâm không phải là danh từ riêng để chỉ một thực thể tâm nào đó. Tâm có thể chia làm 4 nhóm: thọ, tưởng, hành và thức. Nhóm thọ gồm 6 loại cảm giác, đó là cảm giác hình ảnh, cảm giác âm thanh, cảm giác mùi, cảm giác vị, cảm giác xúc chạm và cảm giác pháp trần. Nhóm tưởng gồm 6 tâm ghi nhận, đó là nhãn thức, nhĩ thức, tỷ thức, thiệt thức, thân thức và tưởng thức. Nhóm hành trên bát tà đạo là tà niệm, tà tư duy, tham, sân, si, tà định, dục, tà tinh tấn, phi như lý tác ý, tà ngữ, tà nghiệp, tà mạng, khổ và vui. Trên bát chánh đạo là chánh niệm, chánh tinh tấn, chánh định, chánh tư duy, như lý tác ý, chánh ngữ, chánh nghiệp và chánh mạng. Nhóm thức trên bát tà đạo là tà tri kiến, là tâm biết ý thức và tư tưởng tà kiến. Trên bát chánh đạo là chánh tri kiến, là tâm biết ý thức và tư tưởng chánh kiến. Tất cả các thứ tâm này đều do căn và trần tiếp xúc mà phát sinh, đều do duyên mà sinh khởi, nên đều là vô thường, vô chủ, vô sở hữu, đồng nghĩa với vô ngã. Tại một thời điểm chỉ xuất hiện một thứ tâm. Riêng thọ, tưởng và ý thức, tư tưởng là những thứ tâm đồng sanh đồng diệt, đồng thời tồn tại. Tuệ tri, tâm biết tâm. Các tâm ghi nhận các đối tượng thực tại là cảm giác, là tâm, và tâm biết ý thức, biết về kiến thức, biết về tư tưởng, đó chính là tâm biết tâm, chứ không phải là tâm biết cảnh. Tuệ tri vô ngã khi quán tâm. Khi quan sát các loại tâm như vậy, thì kinh nghiệm được là chỉ các tâm ghi nhận và ghi nhận các đối tượng, và tâm biết ý thức, biết hiện tượng đó, chứ hoàn toàn là không khởi lên tư tưởng. Ta thấy, ta nghe hay là ta hiểu biết, hoàn toàn vắng lặng tư tưởng chấp ngã, đó gọi là tuệ tri vô ngã. Chánh niệm về Pháp là nhớ đến tích cực, chú tâm quan sát Pháp nơi Pháp theo nhịp thở. Chủ yếu là thực hành trong tư thế tọa thiền hoặc là thiền nằm. Thực hành niệm Pháp đưa đến an trú tỉnh giác và chánh kiến. Kinh nghiệm tâm giải thoát và tuệ giải thoát có 5 loại. Một là tuệ tri sự giác ngộ của Đức Phật, có tuệ tri vị ngọt, sự nguy hiểm và sự xuất ly. Tuệ tri vị ngọt là niềm vui hạnh phúc trong cuộc đời này là vị ngọt. Nó có thật, là lạc thọ, là cảm giác dễ chịu. Nó là tâm, chứ không phải là thế giới của vật chất.
nó cũng là vô thường, nó cũng là vô chủ, vô sở hữu. Tuệ tri sự nguy hiểm. Nếu tham ái vị ngọt thì sẽ muốn nắm giữ ràng buộc với nó. Khi nó biến hoại, biến diệt thì sầu bi khổ u sẽ khởi lên. Tham ái vị ngọt là nguy hiểm, là làm phát sinh sự khổ. Tuệ tri sự xuất ly. Vì biết tham ái vị ngọt là nguy hiểm nên xuất ly khỏi nó, không còn tham và lạc thọ, không còn sân với khổ thọ, không còn si với bất khổ bất lạc thọ. Tóm tắt ba phần này. Tuệ tri vị ngọt đó là lạc, đó là cảm giác dễ chịu. 2. Tuệ tri sự nguy hiểm là do tham ái cái lạc mà sinh ra khổ. Thứ ba là tuệ tri sự xuất ly. Vì biết tham đắm vô cái lạc mà sinh ra khổ nên muốn xa rời nó, không còn dính chấp vô nó nữa. Không còn tham với cảm giác dễ chịu, vui và hạnh phúc. Không còn sân với cảm giác khổ sở, phiền não. Không còn si với cảm giác không vui, không buồn, không khổ não. 2. Là tuệ tri duyên khởi. Từ đó tuệ tri vô thường, vô chủ, vô sở hữu, vô ngã. Tuệ tri hiểu biết về vô minh và minh, về lý duyên khởi. 3. Là tuệ tri về tứ thánh đế. Tuệ tri về khổ đế và tập đế. Tuệ tri về hiểu biết về vô minh, minh và về khổ đế và tập đế. 4. Tuệ tri 37 phẩm đạo đế. Tứ niệm xứ, tứ chánh cần, tứ như ý túc, ngũ căn, ngũ lực, thất giác chi, bát chánh đạo. Tứ niệm xứ gồm có niệm thân, niệm thọ, niệm tâm và niệm pháp. Tứ chánh cần là tích cực diệt trừ các điều ác đã sinh khởi, tích cực ngăn ngừa các điều ác chưa sinh khởi, tích cực khởi lên các thiện pháp, tích cực làm cho các thiện pháp viên mãn. Tứ như ý túc là dục như ý túc, tinh tấn như ý túc, định như ý túc, tuệ như ý túc. Ngũ căn đó là tính căn, tấn căn, niệm căn, định căn và tuệ căn. Ngũ lực là tính lực, tấn lực, niệm lực, định lực và tuệ lực. Thất giác chi đó là niệm giác chi, trạch pháp giác chi, tinh tấn giác chi, hỷ giác chi, khinh an giác chi, định giác chi và xả giác chi. Bát chánh đạo. Bát chánh đạo là đạo hiệp thế, bát chánh đạo siêu thế. 5. Tuệ tri hai loại thực tại của phàm và thánh. Thực tại của phàm phu, vô thường, vô ngã, có khổ, bất tịnh, là niềm vui dục lạc của thế gian, là vui ít, khổ nhiều, não nhiều mà nguy hiểm lại càng nhiều hơn, do đó là bất tịnh. Thực tại của bậc thánh đó là vô thường, vô ngã, khổ diệt, thanh tịnh, là niềm vui của các bậc thánh, là hỷ và lạc, phát sinh từ chánh định, không cầu tìm và cũng không nguy hiểm, do đó là thanh tịnh. Ý nghĩa là sống trong sự tỉnh thức, chú ý đến từng hành động, lời nói và suy nghĩ. 8. Là chánh định. Chánh định là tứ thiền, nhưng ngược lại, tứ thiền không phải là chánh định. Mặt trời là nóng và sáng, nhưng ngược lại, nóng và sáng không phải là mặt trời. Ví dụ là cả bóng đèn. Niết bàn là vô ngã, nhưng vô ngã không phải là niết bàn. Ví dụ như cục đất là vô ngã, nhưng không phải là niết bàn. Chánh định là một trạng thái định mà Đức Phật đã được chứng ngộ và giảng thuyết với 4 mức độ khác nhau, từ sơ thiền, nhị thiền, tam thiền và tứ thiền. Kinh điển đã ghi nhận đặc tính của 4 trạng thái định đó như sau: ly dục, ly bất thiện pháp, chứng và trú sơ thiền, là một trạng thái hỷ lạc do ly dục sanh với chú tâm có tầm có tứ. Diệt chú tâm có tầm có tứ, chứng và trú nhị thiền, là một trạng thái hỷ lạc do định sanh với chú tâm không tầm không tứ, nội tỉnh nhất tâm. Ly hỷ trú xả, thân cảm lạc thọ mà bậc thánh gọi là xả niệm lạc trú, chánh niệm tỉnh giác, chứng và trú tam thiền. Xả lạc xả khổ, diệt trừ hỷ ưu, được cảm thọ trước,
chứng và trú tứ thiền, tâm thanh tịnh nhờ xả. Bốn mức độ định này nhờ sự phát triển tuần tự từ sơ thiền lên nhị thiền, lên tam thiền rồi lên tứ thiền, chứ không phải là đạt được nó một cách độc lập với nhau. Trong bốn tầng định này thì sơ thiền là tầng định có tầm có tứ, và nhị thiền, tam thiền, tứ thiền là định không tầm không tứ. Con cảm ơn quý vị khán thính giả đã nghe về Bát Chánh Đạo. Nguyện cho quý vị cố gắng tu tập, sớm đồng hành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.